Xin chào mọi người. Chào mừng mọi người đến với kênh Trải nghiệm 21 ngày. Hôm nay, tôi tham dự thánh lễ tại nhà thờ giáo xứ Bình An Thượng, tọa lạc số 2903 Phạm Thế Hiển, phường 7, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam. Giáo xứ Bình An Thượng thuộc giáo hạt Bình An, tổng giáo phận Sài Gòn. Bổn mạng của giáo xứ là Thánh Phaolô trở lại. Dựa vào bài viết của anh Huy cung cấp, tôi sẽ chia sẻ đôi điều về lược sử của giáo xứ Bình An Thượng cho các bạn biết nhé. Sự hình thành của giáo xứ Bình An Thượng cũng giống như bao giáo xứ dọc theo tuyến đường Phạm Thế Hiển. Khởi sự từ giáo xứ Phát Diệm, đã theo cha cố Phaolô Hoàng Quỳnh đến định cư tại quận 8. Vì số giáo dân quá đông, nên Ngài lấy rạch Bà Tàng làm địa giới phân chia. Giáo xứ Bình An Hạ sẽ do cha cố Phaolô coi sóc, còn giáo xứ Bình An Thượng sẽ do cha Andre Maria Trần Văn Hóa coi sóc. Cha Andre khi ấy là một linh mục trẻ của giáo phận Phát Diệm, mới chịu chức được 1 tháng đã phải vào Nam. Đến năm 1956, cha cố Andre Maria Hóa dựng lên một nhà thờ thứ hai, 7 gian, mái lợp tôn, vách ván. Sau đó Ngài được bổ nhiệm làm phụ tá cho cha già Phêrô Mai Đức Thạc tại giáo xứ Phát Chi, rồi gia nhập giáo phận Đà Lạt. Ngài đã được Chúa gọi về lúc 6 giờ 30 ngày 20 tháng 9 năm 2004 tại nhà hưu dưỡng linh mục giáo phận Đà Lạt, an táng tại nghĩa trang các linh mục Đà Lạt thuộc giáo xứ Thanh Xuân. Sau khi cha Andre rời đi, cha Bernardo Vũ Đình Trọng, giám đốc trại gia binh Bạch Đằng thuộc trung tâm huấn luyện Quang Trung, được bổ nhiệm làm chánh xứ Bình An Thượng. Ngài đã cho ưu tiên xây dựng trường học, sau đó mới xây dựng một ngôi thánh đường vững chắc. Năm 1967, cha cố Bernardo đã cho xây dựng trường học. Thế nhưng đang xây dở dang thì biến cố Tết Mậu Thân năm 1968 đã thiêu rụi nhà thờ 7 gian. Trường học chưa hoàn chỉnh cũng bị hư hại nhẹ. Giáo xứ phải dùng tầng trệt của nhà trường làm nơi cử hành thánh lễ trong thời gian chờ đợi xây dựng nhà thờ mới. Thời gian trôi qua, mãi đến năm 1983, đáp ứng lời khẩn khoản của giáo dân muốn xây dựng một ngôi thánh đường mới, cha cố Bernardo họp bàn cùng với quý chức, và đến ngày 18 tháng 1 năm 1989, đơn xin phép đạo đời được hoàn chỉnh. Giáo dân nửa mừng nửa lo, mừng vì chờ đợi đã lâu, nay được phép xây dựng. Lo vì cha cố Bernardo tuổi cao sức yếu mà công việc lại chồng chất và quá nặng nề. Nhưng ngày 27 tháng 4 năm 1989, bề trên giáo phận đã thương, cử cha Gioan Bautista Nguyễn Xuân Đức về phụ tá cho cha Bernardo. Ngày 7 tháng 1 năm 1990, Đức cố tổng giám mục Phaolô Nguyễn Văn Bình về giáo xứ dân thánh lễ tạ ơn và đặt viên đá đầu tiên xây dựng thánh đường. Ngày 22 tháng 1 năm 1991, vâng lệnh bề trên, cha phụ tá Gioan Bautista Đức đã đến nhậm chức chánh xứ. Đức mẹ hằng cứu giúp sớm mới. Giáo dân vẫn cố gắng trong công việc. Đến ngày 5 tháng 3 năm 1991, các vì kèo, gọng vó đã được đổ bê tông xong. Ngày 17 tháng 12 năm 1992, giáo xứ hân hoan đón cha Phaolô Nguyễn Thực, nguyên phó xứ An Lạc, về làm phụ tá cho cha Bernardo. Cha đã cộng tác với cha cố, quý chức và cộng đoàn dân chúa, tiếp tục công việc xây dựng thánh đường. Xong đến tháng 6 năm 1993, cha cố Bernardo ngã bệnh nặng. Cha Phaolô và bà con giáo dân tiếp tục hoàn chỉnh và tô điểm thêm cho ngôi thánh đường trong ngoài được khang trang hơn. Ngày 10 tháng 10 năm 1993, Đức cha phụ tá Louis Phạm Văn Nẫm đã chủ sự thánh lễ tạ ơn và khánh thành nhà thờ trong niềm hân hoan vô bờ bến của cộng đoàn giáo xứ Bình An Thượng. Giáo xứ cảm tạ muôn vàn hồng ân của Thiên Chúa vì ngôi thánh đường mới sẽ là nơi xứng đáng nơi thờ phượng, cử hành thánh lễ long trọng,
tôn nghiêm và sốt sắng cho cộng đoàn Dân Chúa. Niềm vui chưa trọn thì cha cố Bernardo trở bệnh nặng thêm. Ngài đã được Chúa gọi về ngày 27 tháng 3 năm 1996 trong niềm thương tiếc vô hạn của cộng đoàn giáo xứ. Thi hài cha cố được an táng tại bên hông nhà thờ Bình An Thượng. Đến năm 2020, vì lấy mặt bằng xây dựng nhà sinh hoạt mục vụ, cộng đoàn giáo xứ đã cải mộ cha cố lên để đưa đi hỏa táng và đặt tại cung thánh nhà thờ. Sau khi cha Bernardo qua đời, cha Phaolô Nguyễn Thực được bổ nhiệm làm chánh xứ. Cha tiếp tục dẫn dắt giáo dân Bình An Thượng, phát triển giáo xứ trong tình yêu thương hiệp nhất. Nhà thờ được xây dựng hoàn chỉnh. Cha cùng bà con giáo dân tiếp tục xây dựng tháp chuông theo phong cách Á Đông, khánh thành ngày 30 tháng 3 năm 1997. Đài Đức Mẹ, bê tông hóa chung quanh thánh đường, xin lại khu trường học, vân vân. Tiếp nối vị tiền nhiệm, cha Phaolô Nguyễn Thực đã có công rất lớn trong việc xây dựng nhiều công trình, nhưng đáng kể và đáng trân trọng nhất là xây dựng hiệp nhất trong giáo xứ. Ngày 27 tháng 10 năm 2001, cha Thomas Aquino Hoàng Ngọc Công, nguyên phó xứ Bình An, đã nhậm chức chánh xứ Bình An Thượng, thay thế cha Phaolô Thực, được bổ nhiệm chánh xứ Hà Đông. Cha Thomas và cộng đoàn lại bắt tay vào công việc đóng giếng, nâng cao sân nhà thờ, quy hoạch trồng cây cỏ cho xanh đẹp, sửa sang từng trệt nhà trường thành hội trường giáo xứ. Ngày 18 tháng 11 năm 2006, cha Francisco Xavier Nguyễn Xuân Quang, nguyên chánh xứ Cao Thái, đã nhậm chức chánh xứ Bình An Thượng, thay thế cha Thomas được bổ nhiệm chánh xứ Tân Dân. Nhận được nhiệm vụ mới, cha đã cho tu sửa lại nhà thờ khang trang đẹp đẽ hơn, mua máy phát điện lớn để đáp ứng nhu cầu của giáo xứ. Đặc biệt, cha đã củng cố lại các sinh hoạt của hội đồng mục vụ, các đoàn thể, ca đoàn, nhất là đội ngũ giáo lý viên, giới trẻ, lễ sinh, các em thiếu nhi. Nay đã thực sự được đổi mới trong học tập giáo lý và các sinh hoạt. Cha Francisco Xavier được biết là một con người hòa đồng, thân thiện, nhất là đối với các em thiếu nhi. Dù rằng Ngài rất bận rộn với công việc chánh xứ Bình An Thượng và hạt trưởng Bình An. Vào những dịp lễ lớn, Trung thu, Giáng sinh, Ngài đã tổ chức hội chợ cho thiếu nhi. Đặc biệt vào lễ Giáng sinh, Ngài đích thân tổ chức diễu hành dọc đường Phạm Thế Hiển, thu hút nhiều bạn trẻ và các em thiếu nhi. Có lẽ nhiều giáo dân Bình An Thượng còn nhớ được chiếc xe lửa do chính tay Ngài tự chế và tự lái để chở các em thiếu nhi trong những ngày lễ hội. Chiếc xe này vẫn đồng hành với cha khi Ngài qua giáo xứ mới. Ngài cũng chú trọng việc xây dựng cơ sở vật chất, đặc biệt là nhà sinh hoạt mục vụ. Lúc 9 giờ 30 ngày 14 tháng 10 năm 2012, Đức cha Phụ tá Phêrô Nguyễn Văn Khảm đã chủ sự thánh lễ đặt viên đá đầu tiên xây dựng nhà sinh hoạt mục vụ. Xong phải đến 8 năm sau, vào lúc 9 giờ 30 ngày 30 tháng 9 năm 2020, cha chánh xứ mới chính thức cử hành nghi thức khởi công. Đến năm 2022, cha Francisco Xavier được bổ nhiệm làm chánh xứ Tân Dân. Lúc 17 giờ 30 ngày 21 tháng 8 năm 2022, cha Francisco Xavier đã dâng thánh lễ tạ ơn và nói lời chia tay với cộng đoàn giáo xứ sau 15 năm 9 tháng 3 ngày phục vụ với bao hy sinh và kỷ niệm. Lúc 9 giờ 30 ngày 24 tháng 8 năm 2022, cha Giuse Hoàng Minh Liệu, nguyên chánh xứ Thánh Cẩm, đã nhậm chức chánh xứ Bình An Thượng. Vào thời điểm này, công trình nhà sinh hoạt mục vụ tạm ngưng thi công do đại dịch và do giai đoạn chuyển tiếp giữa hai đời cha xứ. Lúc 9 giờ 30 ngày 9 tháng 2 năm 2023, thánh lễ tái khởi công xây dựng nhà sinh hoạt mục vụ đã được diễn ra do Đức cha Phụ tá Giuse Bùi Công Trác chủ sự.
Cảm ơn các bạn đã xem xong video clip này. Nếu thích vui lòng nhấn like, share, subscribe và chuông để nhận được video clip mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.